Kết thúc tập trước, sau khi biết được Đàm Vân tiến vào trong tháp tu luyện, Bàn Thủy Nguyên đã đích thân tới ám sát Đàm Vân. Để không bại lộ thân phận, Bàn Thủy Nguyên hóa trang thành người thần bí áo đen để tiến đến chỗ Đàm Vân. Lúc này, Đàm Vân đang tu luyện thì cảm giác có một cổ khí tức khác thường truyền đến, lập tức hắn tiến đến phía sau một cây cột lớn để trốn. Vừa trốn xong, thì một tên áo đen xuất hiện, nhận biết tên này đột nhập vào đây không có ý gì tốt, nên Đàm Vân sử dụng hồng mông hỏa diễm hướng phía sau tên áo đen đánh tới. Do bị đánh lén, nên người áo đen không thể tránh thoát, liền bị hồng mông hỏa diễm thiêu cháy một phần huyết nhục phía sau lưng. Nhưng mà tên này cũng phản ứng rất nhanh, ngay lúc hồng mông hỏa diễm vừa chạm vào thân thể, hắn đã dùng linh lực đem hỏa diễm đánh bay ra ngoài, nhờ đó mà không có gì nguy hiểm đến tính mạng. Hồng mông hỏa diễm vừa được ném ra, Đàm Vân liền sử dụng luôn tấm phù làm chậm thời gian đi 2 lần. Đúng lúc này, người áo đen đột nhiên biến mất, trong chốc lát khi hắn xuất hiện, trong tay đã có thêm một đạo kiếm mang hướng phía Đàm Vân lao tới. Đúng lúc gần chạm đến người Đàm Vân thì tên áo đen lại thấy tất cả hành động cùng tốc độ của mình đều chậm lại rất nhiều. Nhưng điều này cũng không làm hắn lo lắng, vì lấy thực lực tuyệt đối của hắn, cho dù Đàm Vân có thi triển thêm thủ đoạn thì cũng không thoát được. Về phía Đàm Vân, nhưng lúc tốc độ của tên áo đen này chậm lại, hắn liền thi triển hồng mông thần bộ, nên tránh được một kiếm chí mạng kia. Vừa tránh được một kiếm, Đàm Vân liền thi triển ra hồng mông băng diễm, trong nháy mắt đã đem người áo đen cùng toàn bộ bảo tháp đóng băng lại. Rồi Đàm Vân hướng phía cửa tháp lao ra, trong lúc đó Đàm Vân còn ném vào trong 3 tấm phù lục nữa, lần lượt là Ma Thiên Phong Cụ phù, Không gian lồng giam tuyệt sát phù, Tịch diệt tử thần phù. Khi đã bay ra khỏi tháp, Đàm Vân liền kích hoạt cho 3 tấm phù kia tự bạo. 3 tấm phù đồng thời tự bạo liền khiến cho phòng tu luyện mà Đàm Vân vừa bay ra lập tức nổ tung, sóng xung kích khủng bố từ đó lan ra khiến Đàm Vân bị thương rất nặng, 2 chân huyết nhục đã không còn, máu me tràn đầy cả người, khí lực tiêu tán đi rất nhiều. Lúc này, Đàm Vân cố gắng lấy ra bảo khí linh chu, rồi điều khiển nó phi hành về Thương Linh Tiên Sơn. Đúng lúc này, âm thanh của tên áo đen từ phía sau vang lên, khi Đàm Vân quay đầu nhìn lại thì thấy hắn đang phi kiếm đuổi theo mình. Tên áo đen kia chính là Bàn Thủy Nguyên, sau vụ nổ vừa rồi khiến hắn gần mất mạng. May mà trong phút cuối hắn kịp thời lấy ra bảo khí linh chu để hộ thân, nhưng mà sau vụ nổ cũng khiến bảo khí linh chu này hoàn toàn hỏng. Không những thế, trên người hắn thương thế cũng không nhẹ, huyết nhục bị thiêu cháy rất nhiều, xương cốt thì gãy không biết bao nhiêu cái. Điều này khiến Bàn Thủy Nguyên vô cùng tức giận, nên hắn điên cuồng điều khiển phi kiếm truy sát Đàm Vân. Vì cảnh giới cao hơn rất nhiều so với Đàm Vân, nên cho dù bị thương thì tốc độ phi hành của Bàn Thủy Nguyên vẫn nhanh hơn Đàm Vân rất nhiều, trong chốc lát khoảng cách đã được thu ngắn lại không ít. Lúc này, tại diễn võ trường, sau tiếng nổ oanh động vừa rồi, thì ở đây đã tụ tập rất nhiều đệ tử. Những người này sau khi phát hiện nơi phát ra tiếng nổ đó chính là căn phòng mà Đàm Vân tu luyện, thì bắt đầu đi báo tin cho nhị trưởng lão. Quay lại với Đàm Vân, lúc này hắn đã phi hành gần tới được Thương Linh Tiên Sơn, nhưng mà phía sau hắn, Bàn Thủy Nguyên cũng đã sắp đuổi đến nơi. Nhận thấy nếu cứ tiếp tục thế này thì Bàn Thủy Nguyên tóm được mình chỉ là vấn đề thời gian, nên Đàm Vân nghĩ ra một cách, sau đó đột nhiên hắn quát to: "Thẩm lão ta ở chỗ này, mau tới cứu ta." Kế này của Đàm Vân liền phát huy tác dụng, khi thấy tiếng quát vừa ra Bàn Thủy Nguyên lập tức ngừng truy sát. Ngay sau đó, Đàm Vân lại lần nữa giả thanh âm của Thẩm Thanh Phong, rồi hắn tiếp tục nói: "Đàm Vân đừng sợ, ta sẽ lập tức tới cứu ngươi, hiện tại ta muốn xem ai dám truy sát ngươi." Nghe được thanh âm này, khiến Bàn Thủy Nguyên quay người lui lại phía sau, tránh để người khác phát hiện ra hắn. Nhưng khi bình tĩnh lại, Bàn Thủy Nguyên liền nhận ra, thanh âm kia không giống Thẩm Thanh Phong. Lúc này, biết mình đã bị Đàm Vân lừa, nhưng mà hiện tại Bàn Thủy Nguyên đã mất đi cơ hội truy sát Đàm Vân, vì bây giờ Đàm Vân đã ở rất xa hắn, cho dù có cấp tốc phi hành thì cũng không đuổi được. Vấn đề thứ hai chính là, sau vụ Đàm Vân hôm nay, Thẩm Tố Băng nhất định sẽ nghi ngờ hắn, nên trước mắt hắn phải về hồi phục thương thế, rồi nghĩ kế sách đối phó với Thẩm Tố Băng. Lúc này, Đàm Vân vẫn liều mạng phi hành về Thương Linh Tiên Sơn. Nhưng hiện tại tình trạng cơ thể của Đàm Vân đã suy yếu đến mức không thể điều khiển nổi linh chu, thế nên thay vì cách tiếp đất an toàn, Đàm Vân đã đâm trúng tòa Thương Linh Tiên Sơn này, làm cho cả tòa Thương Linh Tiên Sơn này rung chuyển một hồi. Đại Ngưu đang ngủ thì bị cú va chạm này của Đàm Vân đánh thức. Sau khi nhìn kỹ nơi xảy ra va chạm thì hắn hoảng sợ nhận ra người đang nằm ở đó chính là Đàm Vân. Chạy tới bên cạnh Đàm Vân khiến Đại Ngưu hoảng sợ không thôi, khi thấy 2 chân cùng cả người Đàm Vân da thịt bong tróc, máu me đầy người. Chấn động lớn như vậy, chỉ trong chốc lát ở đây đã có rất nhiều người vây quanh. Được một tên đệ tử tới báo, một lát sau, Thẩm Thanh Phong cũng đã chạy đến. Khi nhìn thấy Đàm Vân, khiến cho Thẩm Thanh Phong cũng cảm thấy đầu choáng mắt hoa. Sau đó, Thẩm Thanh Phong liền tiến đến xem tình trạng cụ thể của Đàm Vân, nhưng khiến hắn càng thêm tê tâm liệt phế là trái tim của Đàm Vân lại không thấy đập nữa, mà thân thể Đàm Vân lại càng trở nên lạnh hơn.